Rồi, ok, xin chào bạn Hoàng Nghĩa. Lúc nãy bạn có yêu cầu mình quay cái video test sản phẩm cho bạn xem thử á. Hôm nay mình test thử cái đầu động cơ máy cỏ 260 134F này động cơ. Bạn xem nha. Thao tác sử dụng này chắc các bạn cũng đã biết rồi, mình nói sơ qua thôi. Lúc máy nguội thì mình đóng le gió lại, bơm xăng phụ dưới lên, bơm chừng cả 4-5 cái rồi nó lên bình xăng rồi mình bắt đầu mình giật cái đầu. Rồi nó đã lên xăng để mình mở le gió, tiến hành mở le gió lại. Giật khởi động lại. Bạn chập hai cọng dây này vào. Khi về bạn nhờ thợ yêu cầu là chế hàng cái cốt ở chính giữa đây nè, dài bao nhiêu thì tùy ý. Mình không dùng để chế động cơ phát điện thì phải dùng chuyền nhông ra chế xe đạp cũng được, nó nhiều công dụng đó. Hoặc là mình gắn bố vào, vào hai con ốc này là mình để dùng là làm cái đầu nén để phun xịt thuốc hay là mấy cái cỏ cũng được. Rồi hướng dẫn dây bật cho bạn hiểu ha.